Hai các bạn, sau đây mình xin hướng dẫn các bạn cái kit làm bộ lên chọc là con hổ vườn thu nhi nhố. Thì các bạn không rõ chỗ nào thì cáp màn hình lại rồi gửi qua cái Zalo trong số video nha, thì mình sẽ hướng dẫn cái kit lên chọc này. Nguyên tắc cơ nặng là vấn đề kỹ thuật, chỉ cần các bạn nắm được cơ bản là các bạn làm hết.
các bạn đã xem hết video clip. Nếu thấy hay thì cho mình một like và một đánh giá trên Shopee hoặc là web nha.